Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 128, sau khi bị Diệp Phàm đánh bại, Kim Sĩ Tiểu Bằng Vương đã chấp nhận thua cuộc và cùng Gia Gia của mình rời đi trong đau đớn. Tiếp theo, tất cả mọi người lại một lần nữa tề tựu ở tại đại điện, chứng kiến Diệp Phàm thể hiện sau cuộc chiến vừa rồi, Phong Thánh Chủ vô cùng hài lòng. Thế nhưng, điều ông lo lắng lại chính là vết thương đại đạo của nam chính, bởi vậy, ông muốn dùng mọi cách để có thể giúp anh ấy. Không để Diệp Phàm đồng ý, Phong Thánh Chủ đã liền gọi Vương Thần Y tới. Ngay sau đó, ông liền nói vị thần y kia bằng mọi cách phải chữa trị cho Diệp Phàm. Nghe vậy, Vương Thần Y cũng không dám chậm trễ. Sau vài lời trao đổi, ông liền đi về phía Diệp Phàm và bắt mạch cho anh ấy. Khi cảm ứng được bệnh tình của Diệp Phàm, ông liền nói cho Thánh Chủ Phong tộc nghe. Xong xuôi, ông liền nói sẽ toàn lực trợ giúp nam chính trị thương. Đáp lại, Thánh Chủ cũng liền gật đầu. Cuối cùng, tất cả mọi người mới bắt đầu yến tiệc. Thời gian qua đi, không lâu sau, Diệp Phàm đã cùng với Vương Thần Y đi tới nơi ở của Vương Thần Y để trao đổi về bệnh tình của anh ấy. Thì ra lúc trước khi bắt mạch, ông đã phát hiện ra bệnh tình của Diệp Phàm chỉ là do anh ấy tạo nên, vết thương đại đạo đã được chữa lành. Thế nhưng, để không làm hỏng việc của Diệp Phàm, ông sẽ giúp anh ấy giữ bí mật. Và cứ thế, đứng trên đỉnh núi cao, hai người cùng nhau trò chuyện. Tuy nhiên cùng lúc đó, mấy ngọn núi trước mắt Diệp Phàm lại đột nhiên xuất hiện một người thần bí bịt mặt, cũng không biết người này tại sao lại xuất hiện ở đây, dường như hắn là sát thủ của nhân thế gian phái tới để lấy mạng Diệp Phàm. Còn phía bên kia, Diệp Phàm và đồng đội thì vẫn thoải mái ở tại nơi ở của Vương Thần Y, mỗi ngày họ đều cùng nhau tấu hài. Nhất là Hắc Hoàng, vừa tới nơi này, nó đã đòi chôm chỉa linh dược để ăn, thật là khiến người ta phải mất mặt. Cứ thế, mặc cho đám người Diệp Phàm tấu hài, vài ngày đã qua đi. Bỗng một ngày, mọi người phát hiện Tiểu Niếp Niếp đã mất tích không chút dấu vết. Nhận được tin này, Diệp Phàm lại một lần nữa lo sợ. Sau đó, anh ấy thấy được thông tin mà người thần bí kia để lại. Không chậm trễ, Diệp Phàm cùng đồng đội lập tức rời khỏi nơi đây. Cùng lúc đó, ở tại một nơi u ám, rất nhanh kẻ thần bí kia đã dẫn Tiểu Niếp Niếp tới nơi ở của hắn. Ngay sau đó, hắn liền ép cô bé lên trên cao. Đồng thời, hắn trói buộc Tiểu Niếp Niếp lại, khiến cô bé không thể nhúc nhích và chỉ biết giãy giụa mà thôi. Làm xong, hắn ta liền lấy ra một viên đá. Khi viên đá kia tỏa sáng, tên thần bí này liền ép nó về phía trước về dung nhập vào mi tâm của Tiểu Niếp Niếp, khiến cô bé không ngừng gào thét và giãy giụa. Cùng lúc đó ở bên ngoài, Diệp Phàm cùng mọi người dựa theo manh mối để lại, rốt cuộc cũng tìm tới được vị trí mà tên thần bí kia để lại. Bây giờ, chỉ cần cả đội đang ở trên một con thuyền tiến về phía trước, nơi mà họ đi qua, bất chợt mây mù ập tới rồi bao trùm con thuyền lại. Tích tắc sau, chỉ thấy Diệp Phàm đã bị đưa tới một nơi khác. Trước mắt anh ấy chính là nữ sát thủ bịt mặt của nhân thiên địa. Nhìn thấy Diệp Phàm, không chậm trễ, trong tay nữ nhân kia, cây kiếm đã liền vung lên. Ngay lập tức, một cuộc võng mồm đã liền diễn ra. Cuối cùng chẳng nói nhiều lời, chớp mắt, công kích từ người cô ta đã liền phóng về phía Diệp Phàm, khiến anh ấy phải lập tức đón đỡ. Nhất thời giữa không trung, khói bụi tung bay mù mịt, nữ nhân kia biến ảo ra từng đạo tàn ảnh công kích vô cùng quỷ dị. Lúc hiện lúc ẩn, khiến Diệp Phàm cũng phải trao đảo, phải rất khó khăn mới chống đỡ được từng lưỡi kiếm bất chợt lao tới. Chẳng những vậy, công kích từ xa của nữ nhân kia cũng rất quỷ dị, lưỡi kiếm còn liên tục phóng ra như những mũi tên không ngừng phóng về phía Diệp Phàm, khiến anh ấy phải lập tức huyễn hóa ra từng chiếc vòng để chặn lại công kích đang ầm ầm lao tới. Mỗi lần va chạm, chấn động lại ầm ầm bạo phát khiến nơi đây rung động mãnh liệt, càng chiến, hai bên lại càng va chạm khủng bố hơn. Giờ khắc đó, chỉ thấy thiên địa cùng mặt đất không ngừng vang lên những tiếng nổ ầm ầm khủng bố, mọi thứ trở nên vô cùng khủng khiếp. Có thể nói, sát thủ kia rất mạnh, Diệp Phàm muốn chiến thắng cũng không đơn giản chút nào. Bởi vậy, hai bên giao chiến giờ khắc này đã trở nên vô cùng kịch liệt. Đồng thời, khi hai bên khai mở dị tượng, từng hư ảnh kỳ dị cũng không ngừng xuất hiện, tạo nên một cuộc chiến vô cùng mãn nhãn. Càng chiến, hai người lại càng tạo ra chấn động kinh người hơn. Thế nhưng, trước đối thủ mạnh như vậy, Diệp Phàm cũng không thể lưu thủ nữa. Ngay lập tức, anh ấy thi triển cửu bí, từng hư ảnh vàng rực tản ra rồi hợp lại làm một, toàn bộ ngưng tụ lại vào một quyền rồi bộc phát lực lượng mạnh mẽ. Sau đó, chỉ trong nháy mắt, theo tiếng gầm của Diệp Phàm, một quyền đã liền nện mạnh về phía đối thủ, tạo nên chấn động kinh người. Thế nhưng, như thế vẫn là chưa đủ để hạ nữ nhân kia. Chớp mắt sau, từ người cô ta đã xuất hiện một luồng ánh sáng chói mắt phóng thẳng trời cao. Tích tắc sau, một đòn toàn lực đó đã liền ập xuống người Diệp Phàm, khiến anh ấy giật mình. Không chậm trễ, Diệp Phàm liền sử dụng ra dị tượng, một đóa hoa tiên đạo đã liền xuất hiện rồi bao bọc lấy cơ thể anh ấy. Khi công kích của đối thủ tan biến, Diệp Phàm liền từ trong đó đi ra. Cuối cùng vung kiếm, anh ấy thi triển thần thông mạnh nhất rồi lao tới kết liễu đối thủ của mình. Cứ như vậy, một tên sát thủ chính thức bỏ mạng. Thế nhưng tiếp theo, Diệp Phàm vẫn phải đối mặt với nguy hiểm. Liệu rằng anh ấy sẽ làm gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.